Đó. Đó, phô mai khè đó cả nhà. Dạ. Dạ. Mình khè sát vậy nó có hơi khét không? Dạ không sao. Nó vừa tan chảy ra là em xay nó liền. Ồ. Gì vậy? Gió thổi quá. Hi, xin chào cả nhà, Gia Phú, Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với View Travel. Hiện tại thì cả nhà thấy mình đứng ở đâu rồi đúng không? Nhìn rất là quen thuộc. Nhưng mà phải nói chắc mới biết. Đây là Phú đang đứng ở ngay phố đi bộ Nguyễn Diệp Huệ. Phố đi bộ Nguyễn Diệp Huệ. Ủa? Là phố đi bộ Bùi Viện. Bị lộn mà bữa đi qua bên kia. Rồi cái áo màu vàng là một món ăn rất là, nói chung là ngày hôm nay hai món ăn này là trùng với cái màu áo luôn á, là vừa có phô mai nè, mà món chính chỉ là bắp mới vừa phát hiện một địa điểm bán món là bắp khè phô mai tan chảy ở địa chỉ là 201 Bùi Viện, bán lúc 5 giờ chiều. Rồi bây giờ xem bán tới mấy giờ và nghỉ ngày nào và cái món này nó lại như thế nào, mời cả nhà chúng ta vào trong tìm hiểu nha. Đừng quên like, share cũng như là ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Ê, sao mặt thấy đỏ lè mới nhậu xong hả? Trời đỏ kìa. Đây, rồi cả nhà ơi, thì đây là cái quầy bắp ngày hôm nay. Khói đây là cái kiểu như này. Có một bạn đang mua, một cái phần này là cắt bỏ ly, bỏ hộp. Rồi, có liền. Cái mình đang làm là cái phần gì? Là bắp tay cơ đó anh, mà khách muốn sắc ra thì em sắc cho khách dễ ăn đó. Bắp tay cơ là có muối với tay cơ sốt nữa. Ồ. Quá trời thứ ha. Đúng rồi. Rồi. Con khách. Đó. Rồi hiện tại thì Phú đang đứng ngay trước xe luôn, đó là logo của xe bắp này. Bắp có tên là bắp tay cơ, vậy là coi như là xe bắp này có hiệu là tay cơ. Đây, bảng menu có tất cả là Phú thấy là có 4 loại bắp ở đây. Là bắp tay cơ, bắp sweet đậu phộng dừa, bắp sweet cream dừa, bắp khè phô mai. Giá cho một trái là 22.000 và 24.000 thì không biết là nó khác nhau cái gì. Bắp nếp 22, bắp Mỹ cộng 2.000 là 24. Thấy rồi. Rồi, thì bây giờ chắc là mình giờ cho mình tìm hiểu. Tôi thấy là có Grab, Now Food nữa, Foodie nữa. Đây, quay bắp. Rồi, xin giới thiệu với cái nhà thì đây là bạn Thi. Thi ơi, cho hỏi là bắp tay cơ là coi như là cái xe mình tên là cái xe tay cơ đúng không? Dạ đúng rồi. Tay cơ có nghĩa là gì? Tay cơ là mễ tay cơ á anh, nhưng mà em chỉ lấy cái chữ tay cơ thôi. Cho nó lạ. Đây là có thấy bắp nếp và bắp Mỹ, là bắp là em sẽ luộc chín ở trong đây. Sau đó là những cái này là bắt đầu mình chỉ phủ lên thôi các loại luôn, phủ sốt lên. 5 giờ là bắt đầu mình bán đúng không? Tới mấy giờ thì em bán tới mấy giờ? Ngày thường á thì em bán ở đây là phố đi bộ á, nên ngày thường em bán từ tầm
10 giờ 10 rưỡi. Còn mà cuối tuần thì em bán trễ hơn, có khi 12 giờ, có khi 1 giờ. Mấy ngày thứ 6, 7, Chủ nhật là bán tới 12 giờ. Mua bò bắp nếp rất là thơm luôn đó nha. Ồ, em có thể giới thiệu anh một chút xíu về các nguyên liệu ở đây không? Ở đây là rim. Cái này rim hả? Dạ đúng rồi, rim. Ồ. Rim đó là rim gì? Em chia sẻ sơ thôi. Rim chi á anh? Rim chi hả? Cái bên nhìn giống bơ. Dạ đúng rồi. Bơ. Đúng rồi. Ồ. Là những cái này là em làm theo kiểu nước ngoài á hả? Đúng rồi, em đi du lịch về xong này đem về đây, tại vì ở đây thì Việt Nam chưa có ai cũng làm món này hết á. Ồ. Là Nên cái em món muốn làm thử mà mình phải làm lại cho Việt Nam mình nó dễ ăn hơn á, tại vì cái khẩu vị của nước ngoài á người ta khó ăn á. Giờ em sẽ điều chỉnh lại mấy cái liều lượng này nè. Tức là cái món này bán ở bên nước ngoài. Dạ đúng rồi, bán này là xuất xứ ở Mexico. Mexico là bắp họ ăn với Đó. Cái này là cái gì vậy em? Cái này là sốt phô mai. Sốt phô mai. Phô mai thì em mix 2 loại. Anh thấy có cái phô mai trắng với cái phô mai vàng đúng không? Nè cả nhà. Rồi. Hiện tại thì thấy hồi nãy em có nói với mấy bạn mua là cái đậu phộng dừa là chưa có đúng không? Còn với là whipped rim dừa cũng vậy hả? Dạ. Whipped rim tức là sẽ cái rim này với lại cái dừa. Cái dừa. Còn đậu phộng dừa là có cái phần sốt đậu phộng. Còn mấy cái sốt nữa nè cả nhà. Đây là sốt đậu phộng. Rồi. Đây là sốt đậu phộng. Sốt đậu phộng. Rồi, còn cái kế bên. Ở đây là sốt cay để làm bắp khè phô mai. Bắp khè phô mai là sẽ có hết cái sốt đó. Nó là bơ hả hay là Dạ cái gì? đúng rồi, tất cả các loại bơ phô mai là em sẽ làm cái nguyên liệu riêng đặc trưng ở đây. Còn ở đây là cái phô mai khè. Phô mai khè. Phô mai để phủ lên để khè. Phủ lên để khè. Dạ. Còn ở đây là mè đen. Mè đen. Không nhận được. Rồi. Mè đen là phủ lên phủ các lên dừa. dừa thôi đúng không? Dạ, mè đen rang. Nó đen thùi đó cả nhà. Rồi. Rồi vô thôi đó cả nhà ơi kìa. Đang có mấy bạn đang check in rồi. 4 loại luôn rồi. Mình cũng vô làm 4 loại luôn. Rồi, em ơi giờ chắc là nhờ em làm 4 loại cho anh luôn. Dạ, mà mình để nguyên cây hay là mình sắc ra? Để nguyên cây luôn. Tại vì cả nhà hôm nãy giờ Phú thấy thì để nguyên cây cái công đoạn làm nó hấp dẫn hơn là bỏ vô ly. Dạ đúng rồi. Bây giờ chắc là 2 nếp 2 Mỹ. Mà cái này thì theo em là cái nào ăn nó sẽ hợp hơn? Em bán thì em thấy lượng khách của em là thích ăn bắp Mỹ hơn. Là tại vì bắp Mỹ nó có độ ngọt. Nó ngọt. Dạ. Mình cứ để coi. Cái đậu phộng dừa thì cũng lại dừa đã có, chắc là nó cũng ngọt đúng không ta? Đúng rồi, hai cái vị giữa là hai vị ngọt. Hai cái mà có phô mai là cái vị mặn. Thôi vậy em lấy hai cái giữa là hai cái bắp nếp đi. Dạ rồi. Còn hai cái kia thì lại là mình lấy là bắp Mỹ thì nó trung hòa hơn. Bây giờ em đang làm cái gì? Bắp tay cơ. Bắp tay cơ là có hai cái loại sốt này luôn. Dạ đúng rồi. Bơ và kem. Em mất bao lâu để mình nghiên cứu ra cái món này? Cũng phải chắc khoảng 1 tháng rưỡi, 2 tháng. Có phải đi qua đi lại nghiên cứu kỹ không? Dạ không, em chỉ đi tìm nguyên liệu để về mình phối với nhau, mình mix lại với nhau thôi. Đó. Rắc ở trong rồi. Đừng có chĩa mình bạn ơi. Đó, xong một cái bắp tay cơ. Rồi. Giờ là em làm tới cái nào? Dạ em làm tới bắp khè phô mai đi. Khè phô mai hả? Thôi cái đó làm cuối đi. Tại vì cái kia cái đó nó khè xong là nó còn nóng. Vậy em làm tới bắp rim dừa ha. Rim dừa đi. Nhìn hấp dẫn quá rồi. Giờ không biết học bắp với cái nào rồi với cái gì nhân gì luôn á. Trời ơi.
Ủa cái xe này là chỉ có duy nhất một xe này ở Bùi Viện thôi em? Dạ đúng rồi anh. Vừa lại trong kia. Dạ đúng rồi. Để đổi chỗ vô. Xong cái này là vô trong kia đúng không? Đúng rồi. Rồi chuẩn bị đi ngang qua. Ngang qua. Đi trước đi. Nhà mấy bạn tránh ra đi. Dạ chị cho em. Hàng nó quay lúc cần thì nó không nói, mà lúc không cần thì nó nói không à các bạn ơi. Đi. Làm gì các bạn? Đó. Mình ý kiến là nó nói vậy đó. Lúc nó mình làm ơi nó ý kiến mình. Ý kiến nha, ý kiến nha, làm gì nha. Đó. Bánh nha. Dừa. Trong dừa là có mè đen luôn. Rồi rắc thêm một lớp mè nữa. Rồi cho mình coi. Rồi, bắp nếp là 22, bắp Mỹ là 24 nha cả nhà. Rồi vô ly luôn. Đó, nếu mà chúng ta ăn bằng cây như vậy. Rồi, ok. Rồi, cái này là cái đậu phộng dừa. Thì đậu phộng được hết trước. Ủa nếu vậy là không có, cái này lại không có cái kem với cái bơ. Đúng rồi anh. À ha. Ây chà chà, cái món này coi bộ nó sao ta, không biết nói sao luôn á. Chắc là cả nhà xem cho tụi mình ý kiến nha, từng loại bắp nha. Mình nghĩ chắc là cũng sẽ nhiều bạn đắn đo lắm đây. Lúc đầu em mở ra thì em chỉ có một loại bắp tây cơ thôi. À. Rồi sau đó em bán chừng nửa tháng thì em mới làm thêm ba cái sốt nữa cho khách dễ có sự lựa chọn. Sợ. Thứ ba. Ly thứ ba. Nãy giờ vớt cái cảnh đập đó rồi. Có rồi hả? Sốt cay, ngọt, cay, Không mà béo. ê, ví dụ như mà lỡ có ai ghiền hôm ai xin thêm hay là bán thêm hay sao nào? Xin thêm thì em cho anh, chứ em không có bán thêm. Xin thêm cho. Dạ. Tại vì nãy anh thấy để ý cái này nè, hè á thì là chỉ có phủ một cái lớp trên nè. Đúng rồi. Như vậy ăn lát hồi hết, ở trên hết, ở dưới không có. Rồi để chị em xíu nha chị. Rồi. Hôm nay nè. Bây giờ mình phủ lớp trên, mình khè lớp trên, xong cái mình phủ thêm lớp dưới, mình khè lớp dưới. Được không ta? Được không? Rồi, vô đi. Đó. Đó, phô mai khè đó cả nhà. Dạ. Ồ, cháu á. Dạ. Mình khè sát vậy nó có hơi khét không? Dạ không sao. Ừ. Nó vừa tan chảy ra là em xay nó liền. Ồ. Khè luôn mấy cái kia à? Dạ. Nó thơm nữa. Thơm quá. Cái này thơm nhiều mùi luôn á. Rồi, để mình coi nha. Đó. Này 24 ngàn. Để Này luôn. 25 ngàn. Ủa 25 hả? Dạ. Trứng rán cần mỡ, bắp cần bơ, chiếu không cần cớ, cần ăn cơ, mèo méo méo. Ủa ơi, lộn tùm lum quá. Rồi thôi cả nhà ơi. Xe bắp này bán từ 5 giờ. Không phải ngày cuối tuần thì sẽ bán chỉ đến 10 giờ thôi. Hồi nãy thì Phú có hỏi thông tin thêm á, là hồi nãy bạn nói lộn là ở trên đường này thì chỉ có một xe thôi. Nhưng mà sắp tới á, là sẽ có ở Bình Thạnh nữa, như đối diện trường Hoàng Hoa Thám, rồi ở Tân Bình nữa. Nhưng mà để biết chính xác ngày mở thì chắc là mọi người cứ theo dõi fanpage bắp Tây Cơ đi, chứ Phú chỉ hỏi được như vậy thôi. Rồi bây giờ thì Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà cô chú cùng tất cả anh chị và các bạn thưởng thức 4 loại bắp. Đây, mình ăn cái bắp ngọt trước nha. Chọn em đầu tiên. Anh chọn em đầu tiên. Đây là cái loại sweet cream dừa, thật là ngọt ngào. Không, mình thấy mình cũng sáng suốt đúng không cả nhà thấy sáng suốt không? Là dừa bắp nếp bắp Mỹ, mà cái này nhân ngọt thì chắc là mình sẽ phải lấy bắp nếp thì nó mới vậy rồi. Cạp. Mình có Phú có mượn bao tay này để lát cầm mình ăn không có đỡ dơ.
Dạ. Cái vị ngọt ở những cái trên này á, nó không có nhiều. Có bộ là đúng là chắc là cái loại này ăn phải bắp nếp, là bắp Mỹ nó ngọt hơn. Bạn có một lựa chọn sai. Hơi sai. Ăn rau bắp luôn, ngọt lắm. Cái lớp rim dừa ở trên đó nha, ăn nó sẽ giống như một chút xíu giống cái phô mai con bò cười. Nó béo nhẹ, nó béo nhiều. Mè đen bùi bùi nè. Cái này nếu mà riêng cá miên mình ăn ở nhà ấy nha, thì hiện tại nó chưa có đủ độ ngọt, thì cũng sẽ rắc thêm miếng đường, nó ngọt hơn. Cái này ngọt nhẹ. Còn ăn này dơ quá. Tiếp theo nha. Rồi, cây thứ hai. Cứ mỗi lần phải coi quýt đậu phộng dừa. Đầu tiên là cái mùi đậu phộng nó gần như lấn át những cái mùi kia. Không sao, làm cái ly lên, cầm ăn nha. Lớp dừa mỏng. Cái này rồi thêm miếng nữa đã. Hơi dính cả nhà thông cảm nha. Tại vì nói chung là ai không sợ dính thì ăn vậy, còn mà để ăn dễ ăn bằng cái ly như nãy rồi mình quay của bạn nữ xinh kia mua thì sẽ dễ dàng hơn, và lúc đó mình trộn chắc là hương vị nó sẽ thấm, nó trộn ngon hơn. Ăn với cái bơ đậu phộng này nè, nó sẽ nhiều vị hơn, là nó đậm vị hơn một chút so với cái cây hồi nãy mà mình mới vừa ăn. Này có thêm cái bơ đậu phộng, nó mặn mặn nữa, ngọt. Ok, như vậy chúng ta phải phân biệt rõ rồi. Ai không thích vị quá ngọt, chúng ta sử dụng bắp nếp. Ai thích ngọt, ăn bắp Mỹ. Vị này nó thanh thanh, không quá gọi là ngọt nhiều. Rồi, Thí sinh tiếp theo. Khổ lắm cả nhà ơi, đây là rất khổ, đang ngồi ngoài đường. Tại vì giờ trời tối rồi, phải ngồi ngay chỗ cái xe mượn thêm ánh đèn xe. Cái cây này là cái cây Taker muối Taker sốt bắp Mỹ 24.000 nha. Mùi nó ngậy hơn nè, nó có phô mai rồi đó, rim nữa. Quên hoài. Bắp Mỹ thì ở trên lâu rồi mình không để ý ha. Bắp Mỹ thì ở trên đây nó bằng đầu, còn bắp Việt của mình thì nó nhọn đầu ha. Nó bị dày quá ha. Chà, vị lạ quá. Vừa mặn mặn, cay nhẹ, béo thơm. Cái trái này có thể sẽ hơi cắn nước nha, tại vì cái vị mặn á, cái vị mặn của phô mai á, rồi cái vị cay nữa, nhưng nó không quá mặn và quá cay đâu. Thực ra cái bắp Mỹ cũng không ngọt nhiều, nhưng mà nó sẽ nhiều nước. Cảm giác khi nhai bắp Mỹ á, cái nước ở trong của cái hạt bắp á, nó nhiều hơn bắp nếp một tí. Nên tán đầu là mình ăn hai cái loại hồi nãy xài bắp Mỹ vẫn ok hơn. Cái này cá nhân mình nữa, cú á, ăn thấy thể là hơn ngán một chút xíu.
hơi bị dính ha. Hơi dính. Nói chung là ăn ly đi, dễ nhất. Món lẩu á. Tiếp theo. Rồi cuối cùng là chùm cuối. Cùng nhìn lại hồi nãy là Phú lộn nha, là cái này là trên menu là để 25 chứ không phải là 24. 24 là 3 loại trên thôi, riêng cái loại này là 25.000. Đó, chúng ta soi nè, phô mai nè, phô mai được khè cháy trên bề mặt nè. Không mà phô mai mà 2 lớp luôn đã hơn nè. Cái này mà phủ đầy nữa cho ai mà thích béo á. Rồi nếm. Để hướng này nè, đó. Đúng rồi. Cắn được. Cái vị này á nó sẽ gần gũi hơn, nó dễ ăn hơn là cái trái mà Tây Cơ hồi nãy. Tại vì trái cây tơ hồi nãy nó quá nhiều hương vị trong một cái trái bắp, vừa béo béo cay cay và mặn, thì cái này nó cái vị nổi trội thì chính là cái sốt cay khi mình cắn vô chung vậy á. Đó. Nó trúng một cái lớp phô mai dẻo dẻo nữa, nó béo nhẹ. Sốt cay thì khi mình cắn cái hộp bắp á, nó bắt đầu nó uống nước ra, nó hòa quyện cái sốt cay, nó trung hòa lại cái vị cay, nó cay the the tê tê. Cái này dễ ăn, ăn thì cảm thấy nó ngon hơn. Đó. Phô mai thì sao? Thì phô mai nghĩ dễ mặn mặn hơn với cái ngọt của bắp. Rồi một lát mình sẽ tổng quan một tí xíu ha về cái món này. Có một lớp phô mai phải không? Rồi nè, luôn. khạp luôn rồi. Nó là lạ. Lạ. Này phải nói chung là cả nhà phải ăn mới biết được, chứ nhìn về cũng khó mường tượng lắm. Và ăn xong mình mới biết được là nó có hợp khẩu vị mình hay không nữa. Chứ nhìn hình thì có vẻ là ngon đó, nhưng mà 4 loại thì 4 hương vị khác nhau. Nha. Nha. Đi, đi. Ăn xong cái bắp này bữa nay nói chuyện lắp bắp nữa. Ok. Đây còn miếng phô mai. Đó hả? Còn đúng. Còn hết phô mai. Hết phô mai luôn, và bắp luôn đi. Cái phô mai nhiều em cũng ngon nữa. Nói rồi, ăn nhiều rồi á, hồi không còn muối cay. Ok, vậy là xong. Bây giờ đây là trên ly tay của Phú là cái ly mà Tây Cơ. Ly này ly của bạn Mèo. Thì riêng cái loại mà phô mai khè là 25.000. Cái loại đó cả nhà chỉ có thể ăn bằng cái cây thôi, chứ không có làm đựng trong cái ly về nha. Rồi giá là 22, 24 và 25.000. Xét về tổng thể 4 loại thì nãy Phú nói đó, thì Phú thích cái loại Tây Cơ này ăn nó hơi nhiều vị, nó ăn hơi ngán nè. Cái loại mà dễ ăn là cái loại khè phô mai và cái loại đậu phộng dừa. Nhưng mà để mà ai mà thích ngọt thì nên lấy lại bắp Mỹ, nó sẽ túa nước ra, nó ngọt ngọt, ăn sẽ dễ hơn là ăn với bắp nếp. Thì nó cảm giác nếu mà nó ăn cũng còn hơi lạc á. Còn nếu mà xét về độ ngon của 4 loại thì Phú không có dám khẳng định, tại vì mỗi một loại nó đều có mang một hương vị riêng đặc trưng. Và đúng nghĩa là món này ăn vặt ở trên đường phố, khi mà chúng ta lạc Mỹ, chúng ta thèm ăn gì chúng ta có ăn lâu lâu chúng ta ăn được. Chứ nếu mà cái món này ăn thường thì sẽ hơi béo và nó hơi ngán, như là cái loại này nè, ăn nó sẽ hơi ngán và khát nước. Còn lại thì tùy khẩu vị của cả nhà, ai đã từng ăn rồi thì chia sẻ cảm nghĩ cá nhân nha. Mình thấy là cũng đáng để ăn á. Vì về cái giá thì ở đây là quận nhất mà, cho nên mọi thứ nó cũng hơi có thể là hơi trên một chút xíu. Rồi xin hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà.